Gái. Đi đâu giờ này mới về? Bé này nhân viên mới á cưng. Cái gì nhân viên gì? Nhân viên massage đó, trời ơi. Bé này làm chạy anh xíu đi. Anh ngon à. Anh nằm xuống đây đi em massage cho. Anh nhấn mạnh nhẹ gì nói em nha. Mới vô mà thấy làm ngon lành á. Ê, anh ơi, cái chỗ của em bị massage đàng hoàng á, anh bớt thọt thọt cái tay vô nha. Chỗ này anh vô hoài, từng anh vô 3-4 lần á bé ơi. Má. Nghe giọng chửi Trang vợ tôi chạy. Má đi Trang vợ tôi luôn trời. Má đi Trang vợ luôn. Má đi Trang trời. Không trai vào đâu được á. Má nó xui à. U i a, u i a, u i.